Hello mọi người, hôm nay Heo sẽ unbox Bomber 2 nha mọi người. Thì đầu tiên chúng ta hãy coi xung quanh của bom nha. Bây giờ Heo mở ra nè, xoay ngược lại. Ui, nó cứng nha mọi người. Cái bơm đây rồi. Cái Bomber 2 này mọi người. Để Heo lấy cái đồ đựng bơm của Bomber 2 ra nha, rồi Heo lấy cái bơm ra nha. Thì mọi người đừng để ý cái này nha, cái này là cái đùi của Heo đấy. Heo đi học về chưa kịp tắm, cho nên là Heo một này quay luôn. Đây là túi đựng bơm và 2.000. Rồi đây là cái bơm, nó khá là cứng, Heo khó lấy. Ở sao ghi nha. Đây, để nó xếp lại đã. Đây là đồ hướng dẫn nè. Đây là cái tờ hướng dẫn. Đây, nó hết đó mọi người. Rồi, để qua bên nè. Bây giờ Heo sẽ xếp bơm. Bây giờ Heo sẽ hello mọi người, hôm nay Heo sẽ xếp bơm nè, test bơm. Rồi, bơm có 5 chế độ. Rồi chế độ cuối cùng mà nha, tại vì Heo làm bấm khá là nhanh. Bây giờ Heo sẽ xếp đồ lại để chuẩn bị cho đoạn kết. Ok, chờ Heo xíu nha. Rồi, bye bye mọi người.